Chào các bạn. Bạn nghĩ pin xe điện đạt IP67 thì có thể yên tâm lao qua đường ngập. Chính suy nghĩ đó có thể khiến chủ xe phải trả giá đắt. Bởi nguy hiểm lớn nhất đôi khi không xuất hiện lúc xe đang ở dưới nước mà âm thầm bắt đầu sau khi bạn đã lái xe về nhà. Mỗi năm, chỉ cần vài trận mưa lớn là mạng xã hội lại xuất hiện những đoạn video khiến hàng triệu người tranh cãi. Có chiếc xe điện chạy băng băng qua con đường ngập trong khi nhiều xe xăng phải dừng lại vì sợ thủy kích. Có chiếc xe điện rơi xuống ao rồi được cẩu lên, vẫn hoạt động bình thường. Và rồi rất nhiều người đi đến một kết luận, pin xe điện đã đạt chuẩn IP67 thì gần như không phải sợ nước nữa. Nhưng khi đọc các tài liệu kỹ thuật, tôi nhận ra đó có thể là hiểu lầm nguy hiểm nhất. Bởi chỉ cần hiểu sai hai chữ chống nước, một quyết định tưởng như vô hại cũng có thể khiến chủ xe phải đối mặt với chi phí sửa chữa rất lớn nếu hệ thống bị hư hỏng. Điều đáng nói là nhiều rủi ro không xuất hiện ngay lúc chiếc xe đi qua vùng ngập mà có thể âm thầm hình thành sau đó. Vậy nếu pin đã chống nước, tại sao gần như tất cả các hãng xe vẫn liên tục khuyến cáo người dùng không nên chủ quan khi lái xe qua nước sâu? Tôi bắt đầu đọc tiêu chuẩn IEC 60529 về cấp bảo vệ IP, xem hướng dẫn sử dụng của nhiều hãng xe, tìm hiểu các nghiên cứu về an toàn pin xe điện. Và nhận ra, một khoảng cách rất lớn giữa các video thử nghiệm và những gì các kỹ sư thực sự muốn truyền, đạt qua những thông số kỹ thuật. Và chính khoảng cách đó là điều chúng ta cùng khám phá hôm nay. Nếu bạn yêu thích những nội dung, giải mã các sự thật phía sau công nghệ và những điều chúng ta vẫn sử dụng mỗi ngày, hãy đăng ký kênh để ủng hộ DECODE 360 Lab, có thêm động lực thực hiện nhiều video chất lượng hơn. Tôi từng nghĩ IP67 giống như một tấm khiên chống nước. Thậm chí, không ít người còn cho rằng xe điện đạt chuẩn IP67 thì có thể đi qua đường ngập, bao lâu cũng không sao. Nhưng khi đọc tiêu chuẩn kỹ thuật, tôi mới nhận ra sự thật gần như ngược lại. IP67 không phải lời hứa rằng chiếc xe sẽ an toàn trong mọi vùng nước, mà chỉ là kết quả của một phép thử rất cụ thể, trong những điều kiện rất cụ thể. Theo tiêu chuẩn IEC 60529 của Ủy ban Kỹ thuật Điện Quốc tế, chữ IP là viết tắt của Ingress Protection, nghĩa là cấp độ bảo vệ của lớp vỏ thiết bị trước bụi và nước. Con số 6 thể hiện mức chống bụi cao nhất của hệ thống phân loại. Còn IPX7 quy định khả năng chịu được ngâm nước tạm thời trong điều kiện thử nghiệm tiêu chuẩn. Sau phép thử, nước không được xâm nhập vào bên trong với lượng có thể gây ảnh hưởng có hại đến thiết bị. Điều mà tiêu chuẩn này không hề nói, đó là chiếc xe có thể lao qua đường ngập với tốc độ cao, chạy trong nước lũ hay hoạt động an toàn trong mọi tình huống ngoài đời thực. Hãy thử hình dung, một khối pin được đặt yên trong bể thử nghiệm theo đúng quy trình của IEC 60529. Mọi điều kiện đều được kiểm soát, độ sâu, thời gian, nhiệt độ nước và trạng thái của thiết bị. Bây giờ hãy thay bằng một buổi chiều mưa lớn ở Hà Nội hoặc thành phố Hồ Chí Minh. Chiếc xe đang chạy, bánh xe liên tục hất nước lên gầm, phía trước tạo thành sóng nước, phía sau là dòng xe tải chạy ngang, làm nước dội mạnh vào thân xe. Nước lúc này không còn đứng yên nữa, mà liên tục va đập từ nhiều hướng khác nhau. Khi đọc hướng dẫn sử dụng của các hãng xe, họ gần như không chỉ công bố độ sâu có thể đi qua, mà luôn đi kèm tốc độ di chuyển và những điều kiện sử dụng cụ thể. Chẳng hạn, với một số mẫu xe được thiết kế có khả năng lội nước, nhà sản xuất vẫn yêu cầu người lái giữ tốc độ thấp khi đi qua vùng ngập. Vì khi tốc độ tăng lên, tác động của nước lên toàn bộ gầm xe và các bộ phận khác cũng thay đổi theo. Điều làm tôi bất ngờ nữa là ngay cả những mẫu xe nổi tiếng về khả năng vận hành trong điều kiện khắc nghiệt cũng không đứng ngoài quy luật này. Ví dụ, Tesla Cybertruck có chế độ Wade Mode giúp nâng gầm và tăng cường khả năng bảo vệ hệ thống pin khi đi qua nước. Nhưng trong hướng dẫn sử dụng chính thức, Tesla vẫn quy định rất rõ giới hạn về độ sâu, thời gian và điều kiện vận hành. Điều đó cho thấy ngay cả những chiếc xe được tối ưu cho việc lội nước cũng không được thiết kế để người dùng chủ động thử giới hạn của chúng. Ở Việt Nam, tôi nghĩ đây mới là điều đáng lưu ý nhất. Mỗi mùa mưa, chúng ta thường chỉ quan tâm nước sâu bao nhiêu mà quên mất nước đó là nước gì. Nước ngập trên đường phố thường lẫn bùn đất, rác thải, dầu mỡ và rất nhiều tạp chất khác. Trong khi đó, ở một số bang ven biển của Mỹ hay nhiều khu vực tại Tây Ban Nha, sau các đợt mưa lớn hoặc lũ lụt, nước còn có thể chứa lượng muối đáng kể. Tất cả những yếu tố này đều không nằm trong bài thử nghiệm chuẩn hóa của IP. Và lúc đó tôi mới hiểu, IP67 không phải giới hạn thật sự của chiếc xe. Vậy, nước thực sự có thể đi vào khối pin bằng con đường nào? Trước đây, tôi cho rằng nếu nước lọt vào khối pin xe điện thì chắc hẳn phải vì vỏ pin bị thủng hoặc nứt. Nhưng khi tìm đọc các tài liệu kỹ thuật về kết cấu pin xe điện và các nghiên cứu về an toàn hệ thống pin, tôi mới nhận ra, một khối pin xe điện không phải là một khối kim loại được đúc nguyên khối rồi đặt dưới gầm xe. Bên trong nó là hàng trăm, thậm chí hàng nghìn cell pin. Bao quanh là hệ thống làm mát, cảm biến, dây dẫn điện áp cao và nhiều linh kiện khác.
để lắp ráp và bảo dưỡng, khối pin phải có nắp, có bu lông, có các đầu nối điện, các vị trí xuyên cáp và những bề mặt ghép kín bằng gioăng cùng vật liệu làm kín chuyên dụng. Chính những vị trí này mới là nơi các kỹ sư phải kiểm soát cực kỳ nghiêm ngặt trong suốt vòng đời của chiếc xe. Khi xe còn mới, mọi chi tiết đều đạt đúng thông số thiết kế, nhưng sau vài năm sử dụng thì sao? Hãy thử nghĩ đến thực tế ở Việt Nam, mỗi ngày chiếc xe phải leo vỉa hè, đi qua ổ gà, xuống hầm chung cư có độ dốc lớn, chạy trên đường đầy đá răm hoặc nhiều tháng liên tục, đối mặt với nắng nóng rồi lại mưa ngập. Những tác động đó không có nghĩa là xe sẽ hỏng ngay, nhưng chúng là những yếu tố mà các kỹ sư luôn phải tính đến khi thiết kế độ bền lâu dài của hệ thống làm kín. Nhiều người đặt câu hỏi, tại sao không làm khối pin kín hoàn toàn để nước không bao giờ vào được, nhưng vật lý lại không đơn giản như vậy. Pin xe điện luôn sinh nhiệt khi vận hành, đặc biệt khi chạy đường dài hoặc sạc nhanh. Khi nhiệt độ thay đổi, không khí bên trong khối pin cũng giãn nở rồi co lại. Nếu bị bịt kín tuyệt đối, áp suất bên trong sẽ liên tục thay đổi và tạo tải lên toàn bộ kết cấu của vỏ pin trong suốt nhiều năm sử dụng. Vì vậy, các nhà sản xuất phải thiết kế hệ thống cân bằng áp suất hoặc màng thông khí chuyên dụng. Mục tiêu của chúng là giúp cân bằng áp suất trong điều kiện làm việc bình thường, đồng thời vẫn duy trì khả năng bảo vệ theo thiết kế của hệ thống. Đây là một bài toán kỹ thuật rất phức tạp. Đến đây tôi mới hiểu, khả năng chống nước của khối pin không chỉ phụ thuộc vào bản thân vật liệu mà còn phụ thuộc vào việc toàn bộ hệ thống đó có còn giữ được trạng thái thiết kế ban đầu hay không. Một chiếc xe từng bị cạ gầm mạnh, từng va chạm dưới đáy xe hoặc được tháo lắp không đúng quy trình, có thể không còn giống hệt khi mới xuất xưởng. Điều này không đồng nghĩa xe chắc chắn sẽ bị vào nước, nhưng nó cho thấy vì sao các hãng luôn khuyến cáo nên kiểm tra xe sau những va chạm liên quan đến phần gầm. Rồi tôi lại nghĩ đến một tình huống, giả sử bạn vừa lái xe hơn 200 km trên cao tốc trong một ngày nắng nóng. Khối pin đang ở nhiệt độ vận hành bình thường, ngay sau đó, bạn gặp một đoạn đường ngập và quyết định đi qua. Lúc này, nhiệt độ giữa khối pin và môi trường nước bắt đầu thay đổi. Bản thân sự thay đổi nhiệt độ này không có nghĩa nước sẽ lập tức lọt vào bên trong, bởi hệ thống đã được thiết kế để làm việc trong giới hạn nhất định. Nhưng nếu chiếc xe vốn đã có một điểm làm kín bị suy giảm do tuổi thọ, va đập hoặc hư hỏng mà chủ xe không hề biết, thì nguy cơ nước hoặc hơi ẩm xâm nhập vào hệ thống sẽ cao hơn so với một chiếc xe còn nguyên trạng. Tôi cứ nghĩ điều đáng sợ nhất là đi qua đoạn đường ngập, nhưng với các kỹ sư, điều đáng lo hơn nhiều lại là tình trạng thực tế của chiếc xe trước khi nó đi vào vùng nước đó. Và một câu hỏi khiến tôi suy nghĩ đó là, nếu chiếc xe vẫn chạy bình thường sau khi lội nước, liệu điều đó có thực sự đồng nghĩa với việc mọi thứ đều ổn, hay nguy hiểm thật sự vẫn còn đang âm thầm ở phía sau? Nhưng điều khiến tôi sợ nhất là nguy hiểm đôi khi không xảy ra khi chiếc xe đang ở dưới nước, mà bắt đầu sau khi bạn đã lái xe về đến nhà. Theo các tài liệu nghiên cứu và dữ liệu sự cố được EV File Safe tổng hợp, những chiếc xe từng bị ngập sâu, đặc biệt trong nước mặn hoặc nước lũ chứa nhiều tạp chất, cần được kiểm tra đúng quy trình trước khi tiếp tục sử dụng. Lý do là nếu nước thực sự xâm nhập vào các bộ phận điện hoặc hệ thống pin, muối và cặn bẩn còn sót lại, sau khi nước bay hơi có thể tiếp tục thúc đẩy quá trình ăn mòn hoặc làm suy giảm khả năng cách điện theo thời gian. Điều này không có nghĩa mọi xe bị ngập đều sẽ cháy hoặc hỏng, nhưng nó giải thích vì sao các chuyên gia luôn khuyến cáo không nên chủ quan chỉ vì chiếc xe vẫn khởi động bình thường. Đọc đến đây, tôi mới hiểu vì sao ở Mỹ, sau những cơn bão lớn khiến nước biển tràn vào đất liền, nhiều hãng xe và lực lượng cứu hộ đều khuyến nghị đưa xe từng bị ngập nước mặn đến trung tâm dịch vụ để kiểm tra trước khi sử dụng trở lại. Còn tại Việt Nam, dù phần lớn chúng ta gặp nước ngập đô thị chứ không phải nước biển, nhưng nước trên đường sau mưa thường chứa bùn đất, dầu mỡ và rất nhiều tạp chất khác. Đó cũng là lý do việc cố lái xe qua vùng ngập chỉ vì xe điện không sợ thủy kích có thể khiến chúng ta bỏ qua những rủi ro ít nhìn thấy hơn. Rồi tôi lại nhận ra còn một điều nguy hiểm khác mà trước đây mình chưa từng nghĩ tới. Nhiều người cho rằng xe điện nặng hơn thì chắc chắn sẽ bám đường tốt hơn khi đi qua nước. Điều này chỉ đúng trong những điều kiện nhất định. Khi mực nước đủ cao hoặc dòng nước chảy đủ mạnh, khả năng bám đường của bất kỳ chiếc xe nào cũng có thể giảm. Điều đáng sợ ở Việt Nam, sau những trận mưa lớn, không chỉ là nước ngập sâu mà còn là những ổ gà, nắp cống bị bật hoặc mặt đường bị che khuất dưới làn nước đục. Tại Tây Ban Nha, sau các đợt mưa do hiện tượng Dana, cơ quan chức năng cũng liên tục cảnh báo người dân không cố lái xe qua dòng nước đang chảy vì nguy cơ mất kiểm soát phương tiện, bất kể đó là xe điện hay xe sử dụng động cơ đốt trong. Và đến đây, tôi mới nhận ra, chúng ta thấy xe vẫn nổ máy sau khi lội nước và mặc định rằng không còn điều gì phải lo nữa. Nhưng trong kỹ thuật, kết quả nhìn thấy trước mắt chưa chắc đã phản ánh toàn bộ câu chuyện. Vậy đâu mới là cách sử dụng xe điện an toàn và đúng với những gì các kỹ sư đã thiết kế? Sau tất cả những gì đã tìm hiểu, tôi nhận ra lá bùa chống nước chuẩn IP67 cũng có giới hạn của nó.
Theo IEC 60529, đó chỉ là một tiêu chuẩn đánh giá khả năng bảo vệ của vỏ thiết bị trong điều kiện thử nghiệm xác định, chứ không phải lời bảo đảm cho mọi tình huống đời thường. Vì vậy, điều thông minh nhất không phải là thử xem chiếc xe đi được qua vùng ngập sâu đến đâu, mà là không bao giờ buộc nó phải làm điều đó nếu còn lựa chọn khác. Nếu bắt buộc phải đi qua đoạn đường ngập, hãy giảm tốc độ, giữ đều ga, tránh tạo sóng lớn và luôn tuân theo hướng dẫn của chính nhà sản xuất đối với mẫu xe bạn đang sử dụng. Nếu xe từng bị ngập sâu trong thời gian dài, đặc biệt là nước lũ hoặc nước mặn, hãy đưa xe đến trung tâm dịch vụ để kiểm tra. Điều khiến tôi tâm đắc nhất sau hành trình này không phải là học thêm một thông số kỹ thuật, mà là hiểu rằng mọi công nghệ đều có giới hạn. Hiểu đúng giúp chúng ta sử dụng nó an toàn, thông minh và bền bỉ hơn. Nếu video này giúp bạn hiểu hơn hai chữ chống nước, hãy chia sẻ trải nghiệm của mình ở phần bình luận. Biết đâu chính câu chuyện của bạn sẽ giúp nhiều người tránh được một sai lầm rất đắt giá. Một chiếc xe điện có thể được thiết kế với những tiêu chuẩn an toàn rất cao, được thử nghiệm trong những điều kiện khắt khe. Nhưng nếu người sử dụng hiểu sai giới hạn của nó, thì chính công nghệ cũng không thể bảo vệ chúng ta khỏi những quyết định thiếu thận trọng. Điều này không chỉ đúng với xe điện, mà còn đúng với rất nhiều thiết bị và công nghệ trong cuộc sống hiện đại. Chúng ta thường chỉ nhìn thấy quảng cáo, những video gây sốc hay vài trường hợp cá biệt trên mạng xã hội, rồi vô tình xem đó là sự thật chung. Trong khi đó, các kỹ sư, nhà khoa học và nhà sản xuất luôn nhấn mạnh một điều rất khác: hãy hiểu đúng nguyên lý trước khi tin vào trải nghiệm của người khác. Với tôi, bài học lớn nhất sau khi tìm hiểu chủ đề này là hãy dành vài phút để đọc hướng dẫn sử dụng, hiểu đúng giới hạn của thiết bị mình đang dùng và lựa chọn an toàn thay vì thử thách giới hạn. Chúng ta có thể tránh được những rủi ro không đáng có và tiết kiệm rất nhiều chi phí trong tương lai. Còn bạn thì sao? Nếu bất ngờ gặp một đoạn đường bị ngập nước, bạn sẽ chọn đi tiếp thật chậm, quay đầu tìm đường khác hay dừng lại chờ nước rút? Hãy chia sẻ quan điểm của bạn dưới phần bình luận để mọi người cùng tham khảo nhé. Nếu bạn yêu thích những video giải mã các sự thật ít người biết và những điều quen thuộc trong cuộc sống, dưới góc nhìn khoa học, hãy xem thêm các video khác trên kênh DECODE 360 Lab và đừng quên đăng ký kênh để ủng hộ tôi có thêm động lực làm nhiều video chất lượng hơn. Cảm ơn bạn và hẹn gặp lại.